Chắc là thì hôm nay mình sẽ làm một con chim bọt dài, chả những tên là gì vì con này có trong rất nhiều đêm.
Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình. Mọi người nhớ ấn like và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Bye bye.